Chào bạn, gần đây có 3 tin tức khiến nhiều người chú ý. Một là bạo loạn ở Nepal, hai là nhà hoạt động nghiên cứu Mỹ Charlie Kirk bị ám sát, ba là Mỹ Trung Quốc đã thỏa thuận khung về việc mua lại thi thể. Khi mình viết bài này, mình vẫn chưa biết nội dung cụ thể của thỏa thuận về sự thu mua thi thể, cho nên mình chỉ có thể bàn về bạo loạn Nepal và Charlie Kirk bị ám sát. Dù sao thì ba sự kiện này đều liên quan đến một chủ đề: vòng xoáy mạng xã hội. Theo tin tức mà mình tìm thấy, bạo loạn ở Nepal bùng nổ sau khi chính phủ ban hành lệnh cấm nhiều mạng xã hội lớn như Facebook, X và YouTube, lấy lý do các nền tảng này không đăng ký theo quy định mới. Tuy nhiên, lệnh cấm chỉ là do nước chẳng lý. Vì từ lâu, giới trẻ Nepal đã bất mãn trước tình trạng tham nhũng và nạn công ông cháu cha nepotism, đặc biệt là việc con cháu của chính khách có cuộc sống xa xỉ ở hải ngoại, khiến giới trẻ Nepal phẫn nộ. Họ cho rằng đó là lấy tiền thuế của dân để hưởng thụ ở nước ngoài, trong khi trong nước thì không tạo cơ hội công bằng cho giới trẻ phát triển sự nghiệp. Lần bạo loạn này cũng khiến phu nhân của cựu thủ tướng bị đốt chết tại nhà, quốc hội bị giải tán, từng thủ tướng nhậm chức và bây giờ tình hình đã hồi phục bình thường. Nói đơn giản là bạo loạn Nepal từ châm ngòi về những thông tin về cuộc sống xa xỉ của con cháu chính khách. Vụ Charlie Kirk bị ám sát gây chấn động lớn vì ông là nhà hoạt động bảo thủ Mỹ có sức ảnh hưởng lớn nhất đến giới trẻ. Ông nổi tiếng với lập trường dân túy kén hiếu, gắn bó chặt chẽ với phong trào Mecca và tư tưởng Kitô giáo quốc gia Christian Nationalism. Nhiều thông tin cho rằng nghi phạm ám sát ông Tyler Robinson có bạn gái truyền giấy và Charlie Kirk có thể đã bị ám sát vì những phát ngôn phân biệt giới tính. Nói đơn giản là vụ ám sát này cho thấy sự đối lập hiếu tả tại Mỹ đã bị phóng đại đến mức dẫn đến thù hận và giết hại đối phương. Về việc Mỹ mua lại thi thể, 2 năm trước mình đã chia sẻ ý kiến cá nhân rằng yếu tố lớn nhất khiến chính phủ Mỹ lo ngại thi thể là vì có quá nhiều nội dung nhảm nhí, trong đó sẽ độc hại cho tâm trí giới trẻ. Trong khi đó, TikTok tại Trung Quốc thì bị kiểm duyệt chặt chẽ và chỉ được phép đăng tải những nội dung tích cực có lợi cho sức khỏe tinh thần giới trẻ. Điều đó là không công bằng. Nói đơn giản là Mỹ muốn mua lại TikTok để ngăn giới trẻ bị ảnh hưởng bởi những nội dung nhảm nhí trên mạng. Tóm lại, 3 sự kiện trên phản ánh 3 loại nội dung trên mạng khiến con người cảm thấy tiêu cực: khoảng cách giàu nhau, sự đối lập ý thức hẹp và những điều độc hại với giới trẻ. Gần đây, ở Việt Nam cũng có một sự kiện thể hiện cả 3 yếu tố này. Trấn Thành bị chạy vì đăng bài tưởng nhớ nhạc sĩ Phạm Đức Thành người qua đời mấy ngày trước Quốc khánh Việt Nam. Trấn Thành là một trong những ngôi sao thành công nhất ở Việt Nam, rất giàu có. Cùng Phạm Đức Thành thường biểu diễn tại Paris by Night, một chương trình được thành lập ở hải ngoại. Tác phẩm của Trấn Thành thì bị nhiều người cho là hài nhảm nhí. Mình thật sự khâm phục người Việt Nam. Cá nhân mình thấy có 2 cái lý giải. Thứ nhất, người Việt quá sáng tạo trong việc tìm lý do để chửi người khác. Ngay cả người Trung Quốc vốn cũng rất nhạy cảm. Nhưng mình không tin rằng nếu một ngôi sao Trung Quốc đăng bài từng niệm một nghệ sĩ Đài Loan qua đời 10 ngày trước Quốc khánh Trung Quốc thì sẽ bị mạng xã hội chỉ trích là phản động hay lạc điều. Mình thiên về lý giải thứ hai. Người Việt rất dễ dua, thấy có người chạy thì chạy theo, thấy có người khen thì khen theo, nhưng thực ra không biết mình đang chạy hay khen cái gì. Nói cách khác, cảm xúc bộc động nhưng thiếu năng lực suy luận. Điều này thể hiện rõ ở chỗ Việt Nam là một quốc gia cộng sản nhưng lại không dần tầng lờ như Trung Quốc để ngăn chặn thông tin từ bên ngoài, vì Việt Nam không sợ người dân tiếp xúc với thông tin ngoại lai mà nghi ngờ ý thức hệ chính thống. Đa số người không đủ khả năng suy luận đến mức đó, nhưng họ lại dễ bị kích động bởi những chuyện vào bén rồi quy kết người khác là phản động hay lạc điều. Trong video tuần trước, mình có giới thiệu rằng một quốc gia muốn thoát khỏi bẫy thu nhập trung bình thì phải kéo tầng lớp trung lưu vào vùng quyết sách của nhà nước, đồng thời thành lập một xã hội chuyên nghiệp. Tiếp theo, mình xin bàn luận rằng có lẽ bạo loạn Nepal, Charlie Kirk bị ám sát, việc Mỹ muốn mua lại TikTok và việc Trấn Thành bị chạy đều cho thấy công tầng cập kềnh để phát triển xã hội chuyên nghiệp.